Alright, I can increase it later. Hello. Okay, so now we're gonna do biology again, and today we will do respiratory system. Okay, respiratory system. Respiratory system. Now, respiratory system. Of course, it consists of the nose, and then cái cuốn này là gọi gì ta? What's that called? Yes, and I think it's better to look at a picture of a respiratory system. Can you check the pictures of respiratory system? You will see. And once again, I have to draw the head. Not too perfect, but it will do. Không perfect lắm đâu. So thank you. The tongue, larynx and pharynx, yeah, very good. Larynx and pharynx. So basically, I need another color. No, but it's fine. Oh, thank you. Yeah, red seems good. Larynx, this is the larynx, and pharynx is the one down here. Cái trên cái dưới này, the pharynx and the larynx, the one up here and the one down there. And you can see this is a nose, okay? This is the nose, and cái lỗ mũi gọi là nostril. Basically, this is the nose, and where the air comes in is called nostrils. So two nostrils, hai cái lỗ mũi. And when inside, what do you have? You have a lot of hair in there. Có rất là nhiều cái lông ở trong đó. So there's a lot of hair inside of the nose. So the hair inside, two nostrils with hair, with lots of hair-like structure. With a lot of hair. So basically, what this one do? It's with lots of hair to filter out dust from inhaled air. Nó lọc ra hết những cái bụi bẩn, cái thứ trong cái không khí mà mình hít vô. Đó là lý do tại sao mà khi đi ngoài đường về á, riết hồi á, cái lỗ mũi mình muốn làm sạch nó. That's the reason why when you go out on the street and then the whole day, you feel like you want to clean your nose because of this. So we have words like inhale. The word inhale and vowel. This is the same as inspire. The verb to inspire. Có hai nghĩa nha. Inspire đem lại cảm hứng. But inspire also has another meaning to inhale, hít vào, thở ra. And then of course, exhale is the verb form of that. Thở ra.
So expire, inspire and expire. The word to expire also means that out of date, hết hạn. But expire here means exhale. So you can see that the noun form that inspiration, right? Nó sẽ có ra cái danh từ là gì? So basically there's going to be noun, inhalation, inhalation. Sự hít vào nó sẽ bằng là inspiration. Hít vào thì có oxy thì não sẽ tốt, sẽ có cảm hứng. Well, when you inhale, it's actually you are getting oxygen, so the brain actually receives the oxygen, and maybe because of that, you are inspired. You have inspiration. That's what it means. And here, of course, you have exhalation. Exhalation is a noun. That means the same as expiration. Notice that different words can have several meanings. Nhiều từ khác nhau nó có thể có những cái nét nghĩa khác nhau nha. Be careful with that. Okay, so maybe it's better if I close this one so no noise from the street, I think. Anyway, so when you inhale air get inside the nose, it have to go through the oral cavity. Sorry, nasal cavity. Has to go through a nasal cavity. So we also have several sinuses. Chúng ta có những cái xoang. There are several sinuses here. Chúng ta có rất là nhiều cái xoang ở đây. There are several sinuses here. But until now, we are yet to understand the function of the sinuses. Đến bây giờ người học vẫn chưa tìm ra được, chưa có rõ ràng được cái chức năng của những cái xoang trong mũi, xoang trong đây. Nhưng mà nó viêm đi là biết ngay. Well, when there's an inflammation of the sinuses, you will know, like, it hurts. Okay? So, sinusitis is not fun. Sinusitis. Viêm xoang. It's when these sinuses get inflamed. You need antibiotics. Cần phải có kháng sinh. And also sinusitis is caused by pollution. Nó gây ra bởi sự ô nhiễm, chứ không bao giờ lạnh. It's not because of cold, it's because of pollution. And sinusitis is a huge problem in the big cities like Ho Chi Minh City. Một cái vấn đề rất là lớn luôn á, ở những thành phố lớn. Okay. Now, so this is the tongue, of course, là cái lưỡi. So when you inhale it, of course, the air must be filtered out with the air in there. So the question is it good to inhale through the mouth? Ông có thân thở qua miệng không? Có nên thở qua miệng không? Sorry? Có nên hay không? Should you inhale through the mouth? Yes or no? Why? Why? Nó không có lọc được. Yes, because there's no hair to filter out the dust. So what does it mean? All the dust will get through your lungs, and that's not good. You don't want that to get through your lungs, trust me. And then here we have epiglottis. You remember?
cái cấu trúc gì mà nó chia cắt ra hai bên đó. So this one is two stomach. Remember yesterday? Yes. And then another one is actually going through the lung. So the air, of course, will go through here and get there and then go through the lung. But first, it has to go through, this is the epiglottis, okay? It has to go through the trachea first, okay? Trachea. Or we call it the windpipe. Ống dẫn khí tức là khí quản. So the trachea allows air to enter. And it has to go through the this is bronchi. Hai cái này là hai cái bronchi. These are the two bronchi. K nha. Bronchi. Nó gọi là phế quản. Khí quản hay phế quản. Bronchi. So what exactly the bronchi do? It will redistribute the air into like smaller parts in the lung. So you have left and right lung. It redistributes everything to both lungs, okay? The bronchi distribute, phân phối, distribute air to both lungs via thông qua gì? This is actually the bronchial, little bronchioles. Bronchioles. Đó là những cái ống phế quản nhỏ hơn. These are the bronchioles, okay? The bronchioles. And then at the end of the bronchioles, you have a structure. Cuối của cái bronchiole chúng ta có một cái structure, nó gọi là cái alveoli. So at the very end of bronchioles, we have this one. At the very end of bronchioles, they are alveoli or alveolus. Số ít số nhiều hả bạn? So alveolus is like singular, số ít. Alveoli, số nhiều, alveoli. At the very end of bronchiole, they are alveoli. So you can see the lung. This is the lung, of course. You have two lungs, left and right lung. Cái này là bên phải nha. It's actually the right side of the body. Luôn luôn nhớ đó là trong giải phẫu nó sẽ luôn có tính cái trái phải dựa vào cái thân thể cái người mình đang nhắm tới chứ không phải là của mình. Tức là cái bên này là cái bên phải của cái người này, của cái mô hình này. So in anatomical position you always consider left or right in accordance with the model or the person here, not you. So basically this is the right side of this person, this is the left side of the person, okay? So this is right lung, left lung, okay?
At the very end of bronchial, there are alveolus. And then what happened to the alveolus? The alveolus which in turn are surrounded by small blood vessels. By small blood vessels called pulmonary capillaries. Pulmonary capillaries. Những cái mao mạch, những cái mao mạch của phổi. So basically, we have the word pulmonary now. Pulmonary is an adjective that means belongs to the lungs. Thuộc về phổi. Pulmonary. So pulmonary capillaries, những cái mao mạch của phổi, pulmonary capillaries. Okay. And then below the lung, there are a very big muscle. This is called diaphragm. Nó cơ hoành á. Đó, cơ hoành là một cái cơ rất là lớn luôn, nó nằm ở bên dưới của cái phổi. So the diaphragm is a very big muscle that lies beneath the lung, and it is also responsible for breathing. Nó chịu trách nhiệm cho cái chuyện mà thở nha. The diaphragm, and of course the lungs are protected by what? Cái lưng nó được bảo vệ bởi gì? Bởi những cái xương sườn. So the lung is protected by a system of rib cages. Not perfect, but it should do. I mean, my drawing is not perfect, but it should do. Okay. Not perfect lắm đâu mà kệ đi. The rib cage. Rib cage. Rib cage protects. It actually protects and surrounds the lung, protects lungs. Because you can understand that the lung get bigger and smaller every time we breathe. Mỗi lần chúng ta thở thì cái lung nó bự ra, nhỏ ra, nó lớn lên, nhỏ ra như là cái bong bóng đó. It's like a balloon. So the lungs is actually quite fragile. Nó khá là fragile. Or fragile. Nó khá là mong manh dễ vỡ. So any damage can happen to the lung. So it needs to be protected, okay, against external force. Chống lại những tác nhân, những cái lực bên ngoài. Against external forces. Against external forces. Like for example, if someone punches you in the chest, nó đấm mình vào ngay ngực đó. Of course, the rib cage is going to protect the lung first, okay? Rib cage protect lungs against external forces. So over here, you also have rib cage too, of course. Cả hai bên đều có rib cage.
On the two side are rib cages, and you can see the structures on both lungs. Okay. Những cái cấu trúc này đều có cả hai bên luôn nha. Okay. I think I forgot to mention about epiglottis. Cái epiglottis là hôm qua thầy nói á, là nếu mà chúng ta uống vô, ăn vô, nuốt vô thì nó đóng ở cái phần mà đến khí quản, đúng không? Thì bây giờ là nếu mà chúng hít vô thì sao? Epiglottis opens so air can travel, nó có thể đi, so air can travel into the windpipe, or we call it trachea. Đó, cái ống này mở ra cho không khí nó có thể đi vào cái phần khí quản. So air can travel into the windpipe, but it closes so air cannot travel into the stomach. Okay, nó không bị hơi chết luôn. It closes so the air cannot enter the stomach. Otherwise, you don't want to have like bloated stomach. You don't want it. Anyway, so I think it's better to mention right from here. Okay. So what is in the respiratory system? Well, let's start from here. Okay, step 1, and then you can say that air travels into the nostril. Mình miêu tả thế nào? So basically, you can explain it like this. So air enters the two nostrils and is filtered out, and it's filtered by the hair inside. The hair inside the nostril. It's filtered by the hair inside. Then it passes the larynx, pharynx, and then trachea to get to lungs. To get to both lungs, okay? Ở trên cả hai cái lá phổi. So, of course, it will travel through all the bronchioles to the alveoli. Đương nhiên là không khí sẽ đi đến tất cả mọi cái alveoli này luôn. To get to lungs. Air arrives at the very end of the bronchioles at a structure called alveolus. Singular, cái số ít. Tại vì một cấu trúc thì là số ít. So a structure is you have to use the singular form alveolus. Alveolus. And a structure to get to lungs. And a structure called alveolus, okay? Surrounding the alveolus the alveolus or alveoli plural. Số nhiều đi. Surrounding the alveoli are a system of fine blood vessels. Fine blood, cái dạng blood. Fine blood vessels called pulmonary.
pulmonary capillaries. Một cái hệ thống những cái mạch máu rất là nhỏ li ti, fine blood vessels, like very detailed, very small, called pulmonary capillaries. And then you can say that gas exchange, sự trao đổi khí, gas exchange happens. Of course, gas exchange happens between, nó phải diễn ra đâu? Giữa hai cái cấu trúc này. Happens between the pulmonary capillaries and alveoli. Sự trao đổi khí diễn ra giữa hai cấu trúc này, between the capillaries and alveoli. So of course, CO2 gets out and oxygen get in, right? CO2 gets out and oxygen gets in. In với out là so với cái gì? Là so với cái capillaries nha. In and out here means like in relation to the capillaries. So the CO2 has to get out of the capillaries and the oxygen gets in the capillaries. That's the only thing that matters, okay? Exchange of gas. Đó là cái thứ duy nhất mà nó quan trọng ở đây thôi, nó là sự trao đổi khí ở đây. So the question is respiratory system important? Câu hỏi đây là liệu hệ hô hấp có quan trọng không? Of course it's important because without the lungs we would die within minutes. Không có lung là chết trong một vài phút ngay luôn á, because of no oxygen. So you can talk about the fact that you have a ribcage to protect lungs against external forces, and you can talk about all of these things as well. Có thể nói về tất cả những cái phần này nữa. Okay. You can talk about how diaphragm controls the breathing as well. Mình có thể nói về cái cách mà cái diaphragm này nó kiểm soát cái chuyện thở. Cái chuyện thở thực sự mình có thể điều khiển được. Nhưng nếu mình vô thức mình không điều khiển thì chính hệ thần kinh trung ương nó sẽ điều khiển. So basically, I was talking about breathing. You can actually control it, so you know what you're doing. Or you can let the CNS, central nervous system, controls it for you. So from yesterday, we studied the digestive system, right? The question is, can we control digestion and absorption of nutrients? Chúng ta có kiểm soát được cái chuyện mà tiêu hóa thức ăn và hấp thụ cái dinh dưỡng không? We cannot, because the CNS, the central nervous system, controls that. What we can control is it's the chewing. That's the only thing we can control now. Chewing and tasting the food. Even swallowing is controlled by CNS. Cái chuyện nuốt á, nó cũng bị kiểm soát bởi hệ thần kinh trung ương đó. Cái thứ duy nhất chúng ta làm được đó là nếm thức ăn. Nhai, chewing and tasting food, we know what we're doing, we can control it. But swallowing, the swallowing reflex, cái phản xạ mà nuốt á, the swallowing reflex is controlled by the CNS, okay, central nervous system. We cannot control it. So basically, let's talk about like breathing now. So breathing. Nếu mà em tra từ cái này sẽ là cái âm gì?
cái chữ D mà nó hơi bị ngược lại xíu. Breathing. Để cái lưỡi đằng sau răng cửa. Breathing. Breathing is controlled. By the CNS, but the central nervous system breathing is controlled by the central nervous system. So, but we can control it too. Of course, so what happens during breathing? There's a contraction and relaxation of diaphragm. Nó có một cái sự co cơ và sự giãn cơ hoành. So surrounding the lungs here, you have surrounding the lungs, you have something called a pleura, màng phổi. So surrounding the lung, we have something, a structure called a pleura, màng phổi. And there's a cavity inside here. Và nó có một cái lớp chất nhầy và cái khoang ở đây. There's a cavity over here. There's a space over here. Okay. So when the diaphragm contracts, what happens? When the diaphragm contracts. So when the diaphragm contracts, what happens? When the diaphragm contracts, what happens to the breathing? You can search for it. Exactly, that's a Vietnamese version. So, when the diaphragm contracts, so contraction, when the diaphragm contracts, contraction causes the diaphragm to go down. The contraction forces, forces. Oh no, maybe let's just write it in an easier way. When the diaphragm contracts, it moves downward. Nó di chuyển về phía dưới. It moves downward. Pushing, nó đẩy cái gì? Pushing the thoracic cavity. Nó gọi là khoang ngực đó. Khoang lồng ngực. Pushing the thoracic cavity to be bigger. Nó sẽ làm cái khoang lồng ngực nó bự ra. Pushing the thoracic cavity to be bigger. Let me just check the camera from time to time, you see. Of course, we see everything. Good. Pushing the thoracic cavity to be bigger. So what exactly happens here? It causes a negative pressure. Nó gây ra một cái áp lực âm. It causes a negative
pressure, nó gây ra một cái áp lực âm. Tức là khi cái này nó đi xuống thì có phải cái này nó bị ép, nó bị giãn ra không? Thì lúc này cái áp suất nó sẽ giảm xuống rất là mạnh, tại vì nó bị này giãn nở ra mà. Thì áp suất trong cái lồng ngực nó giảm mạnh, nó sẽ là negative pressure. So I was trying to explain when a contraction happens, this thoracic cavity, the whole thing is thoracic cavity, okay? Cái khoang lồng ngực này, it get bigger, so it expand, and the expansion causes the pressure to decrease. When the pressure decreases, it's called negative pressure. It's called a negative pressure, which in turn, which pushes the air from the outside into the respiratory tract. Nó sẽ làm sao? Nó gây ra áp lực âm thì sao? Nó sẽ đẩy cái không khí từ bên ngoài là đi vô cái lồng ngực, vô cái con đường mà hô hấp, hệ thống hô hấp. It pushes the air from the outside into the respiratory tract, okay? Understandable, right? And then, of course, the opposite. When the opposite happens, thì đương nhiên nó sẽ có một cái điều ngược lại. So, when the diaphragm relaxes, động từ to relaxes, giãn cơ hoành, it moves upward, nó di chuyển lên bên trên nha. It moves upward, so the other way, it moves upward, making the thoracic cavity smaller. Nó làm cho cái khoang lồng ngực này nó nhỏ lại. Making the thoracic cavity smaller. So just, you know, the other way around. Relaxation. Just pushing it up, making the thoracic cavity smaller, and creating positive pressure. Áp lực âm là áp lực dương, này là áp lực dương. Positive pressure, creating positive pressure, and pushes the air out, đẩy cái không khí đi ra ngoài. Pushes the air out. That is when you can, that is breathing, okay? So the question is, without a diaphragm can we breathe? Không có diaphragm thở nổi không? You cannot breathe without a diaphragm. So certain drugs, certain things that makes your diaphragm paralyze, nó làm tê liệt, paralyze the diaphragm. It can cause a person dying within minutes. Nó làm một người chết trong một vài phút thôi. Certain drug. So diaphragm, it's very important for breathing. Be careful with that, okay? And pushes the air out. Okay, there's something you need to know also. That is the volume of the air. Mình cần phải biết được một thứ, đó chính là cái thể tích khí hít vào thở ra bình thường. Okay, so volume of air traveling in and out of lungs. Okay. So if I have to draw a graph like this. So this is volume, okay?
in liter. Liters. In liters in UK English. So normally, let's say this is the midline. Đây là cái đường ở dưới. Let's say this is a midline, okay? So when we breathe in and out, it's the volume doesn't change much. Khi chúng ta hít vào thở ra, thực sự là cái volume nó không có thay đổi bao nhiêu đó. It's only about 500 ml. Hít vào thở ra có 500 ml. So this one it's about 500 milliliter when inhale. When inhale, and of course this is the same, about the same, 500 milliliter when exhale. Exhale thì mất đi. So when exhale you are losing, right? So and when you inhale, normally this is normal inhale, okay? Không có gắng sức nha, không gắng sức. Này chỉ là hít thở bình thường, mình không có chú ý, không gắng sức. This is only like normal inhale. Normally. When inhale, normally. So it means you do not try hard to or no. It's just normal inhale. It's like that. So this is called the whole thing here. Nguyên một cái đống này, 1 lít này nè, nó gọi là cái lượng. Well, basically, let's just say this is 1, okay? This is 2, okay? So 1 and 2 combined, it's called tidal volume. Tidal, những âm đầu nha, tidal volume. Nó gọi là cái thể tích, sorry. Được hình đó. Yeah. What we breathe in and out is almost the same, gần như bằng nhau. Okay, tidal volume, why is it related to tide? Tại sao nó liên quan thủy triều? Because it's like the water going up, going down, going up, going down like a tide. Nó giống như là thủy triều lên xuống đó. It's like a tide. Tidal volume. Okay. Now, what would happen if we try hard to? We try so hard. Okay. If we try so hard to inhale a lot, so we would have what? So if we try hard to inhale, then what do we have? Nó có thể lên được đến 3,5 lít thì phải. Nó tùy vào cái dung tích phổi của con người nha. Tại vì có nhiều người ta luyện tập á, cái dung tích phổi nó bự ra hơn. So depending on the lung capacity, some people they can inhale a lot more than the others, depending on practice. Okay. So so this one can be even more than 3 liters. Hơn 3 lít ạ. Can be even more than 3 liters when inhale vigorously. You know the word vigor, right? Viagra, vigor, strength, sức mạnh. Vigorously, thở vào mạnh, hít vào thở mạnh.
can be even more than 3 liters when inhale vigorously. And of course, this one is the same. Can be more than can be more than 3 liters when exhale vigorously. When exhale vigorously. Okay, the question is, when we try our best to, does that reach the maximum that the lung can hold? Nó có đạt được đến cái trạng thái maximum không? Tối đa mà cái phổi có thể chứa được không? Chưa. We still have some more that the lung can take more. Trust me. So I can draw it here, okay? Like, ví dụ giờ đi. I can draw like this. So this is the same like this one. Even though you try to exhale a lot, there are still some amount of gas left in the lung. Nó vẫn có một cái lượng không khí còn lại trong phổi nha, chứ không phải là hết đâu. Khi mà mình thở ra hết luôn rồi á, gán xuất hết luôn, cái phổi nó có sụp đổ không? Không. So when you try to exhale like vigorously, the lung does not collapse because there is still 500 milliliter of gas inside. Nó vẫn còn một chút xíu. 500 milliliter of gas remains after vigorous exhale. What is it called? Nó gọi là residual volume. Thể tích còn lại. Residual volume, thể tích còn lại. So this residual volume ensure that the lung does not collapse. Okay? After we exhale so much. Chứ nếu không á là nó teo tóp lại, nó giống như cục cái túi ni lông vậy đó. Otherwise the lung would be like shrinking like a plastic bag, you know. After the first exhale, we still have residual volume. Okay. So the total volume of inhale and exhale rigorously, everything here is called vital capacity. Dung tích thiết yếu is a vital capacity. It's the total amount of gas that the lung can hold. Tổng lượng không khí mà nguyên cả hai cái lá phổi có thể chứa được. So vital capacity can be around 4 or 5 liters, something like that, right? Can be up to that, depending on if you exercise a lot or if you don't exercise at all. Vital capacity around that. So this is the volume of air traveling in and out of the lungs, okay? Okay, nhớ nó còn cái này nó cộng lại cái này nó còn tên gì đó. I think there's another name for this one plus this one, but I don't think you need to know that. Không nghĩ nó quá quan trọng đâu. But this one is tidal volume, okay? 500 in, 500 out. 500 khi thở vào, 500 khi thở ra, sai lệch. Và khi mà thở ra hết mức rồi nó vẫn còn 500 ml còn lại nha. When you try to exhale like vigorously, there's still 500 milliliter remains. Okay, I should talk about the alveoli now. Bây giờ nói về cái alveoli nha.
so hot here. Okay. See what time is it? Đúng rồi, 11 o'clock already. Okay, so let me talk about. So hot. Let me talk about the alveolus now. So, okay, let's just say from here until there. Okay. So surrounding the alveolus, we have a system of capillaries. Just keep surrounding it. So capillaries, pulmonary capillaries, pulmonary capillaries surrounding the alveolus. Okay. So now, inside inside of this one, you have a layer of mucus. Bên trong cái alveolus này nó cũng có một cái lớp chất nhầy. So there's a layer of surfactant. Một cái lớp mà gọi là chất hoạt động bề mặt đó. Surfactant. Chất hoạt động bề mặt. There's a layer of surfactant inside the alveoli. If you want a singular or plural, it's up to you. Bố số ít số nhiều cũng được. Inside the alveoli. So what do they do? Nó đảm bảo là khi mà chúng ta hít vào thở ra, cái cục alveoli nó không có bị sụp đổ, không bị sụp khi mà không khí nó bay ra hết, hoặc là nó giãn nở quá đáng, nó nổ tung chẳng hạn. So basically, inside the alveoli, to ensure, để đảm bảo gì? To ensure that the alveoli would not collapse during breathing. Trong suốt quá trình thở thì đảm bảo là làm sao? Cái nó không collapse, nó không có bị sụp đổ. So because if this one collapse, then the pulmonary capillaries cannot do gas exchange anymore. Nếu mà nó sụp đổ cái cục bên trong này thì mấy cái capillaries này nó sẽ không thể nào mà trao đổi khí được nữa. So remember, if the alveoli collapse, the pulmonary capillaries would not be able to carry out gas exchange with the alveoli anymore, okay? And that is bad. So, what else should I say? Trong cái bề mặt này thì thực sự cái khí đi vào á, nó cũng dơ lắm, phải không đâu, tại vì nó có cái gì khác đâu, nó được lọc bởi bụi nè. The air getting inside is actually quite dirty. It contains bacteria, it contains small particles. It's only the dust gets filtered out from the nostril, okay? But the air inside can be very dirty. So, it has bacteria and everything. So, this layer also contains white blood cells too. Nó cũng chứa những cái tế bào bạch cầu nữa. There are also white blood cells.
and other components và những thành phần khác của cái hệ miễn nhiễm of the immune system in the layer lining the alveoli. Cũng có những cái tế bào bạch cầu, tế bào máu trắng á, máu bạch cầu và những thành phần khác trong hệ miễn dịch, trong cái lớp màng mà nó bao phủ cái lớp bề mặt này nè, lining the alveoli, động từ verb ing, lining the alveoli. Ok, tức là trong cái lớp này nó sẽ làm gì? Trước khi mà cái khí này nó trao được, nó phải tiêu diệt con vi khuẩn trước đã. White blood cell have to destroy all the bacteria in there. Otherwise, this bacteria can enter the blood, you know, dangerous. Nếu mà nó không có white blood cell đây thì là vi khuẩn bên ngoài nó sẽ đột nhập vào cái capillaries, là nhiễm trùng máu, rất nguy hiểm. It's very dangerous if the bacteria can enter the capillaries. You know? So that's why. Any question? Sao nhá? Nhiễm trùng máu có thể do rất là nhiều nguyên nhân. Tại vì em biết được là mấy cái mao mạch này nó bao phủ khắp các tế bào cơ thể luôn, khắp các nơi cơ thể luôn. Cho nên bất kỳ chỗ nào mà nó bị bể ra cái mao mạch hoặc là nó tiếp xúc với lại những cái môi trường có vi khuẩn thì vi khuẩn nó đột nhập vào máu. Bất kỳ nó có thể có hàng trăm hàng ngàn lý do. There can be thousands of different reasons why bacteria can enter the blood, okay? Because capillaries surround every organs of the body. So if capillaries get destroyed, or if the blood can get into contact with, tiếp xúc với, get to contact with the bacteria enter. For example, one way is through this one. One way is through the air we breathe, okay? Pulmonary capillaries. Okay. So cái cuống phổi, mấy cái alveolus, bronchial sẽ nhìn như cái blur đó. So basically, this bronchioles and alveolus, it looks like a broccoli. Yeah, it looks like that. So it just spread everywhere, so that you can have more gas exchange. So it follows the same principles to increase the surface area. Nó theo một cái lý thuyết y chang như là cái lông ruột vậy đó. Nó tải rộng ra, nó lan tỏa như vậy để nó tăng cái diện tích tiếp xúc với lại cái mao mạch, thì nó tăng cái sự trao đổi khí. So same principles, just spread out more surface area. Any question? Có cái bệnh tràn dịch màng phổi. Tràn dịch màng phổi. What you're talking about is a disease in which the pleura is filled with liquids. I don't know. It can be because of any reason. It can be because of a trauma. Có thể do một cái chấn thương, trauma. Can be because of a trauma. But anyway, when the pleura is surrounded by fluids or water, it pushes the lung, okay? Nó đẩy cái phổi. And because of that, the lung cannot hold as much gas anymore. Nó đẩy cái phổi, vì thế cái phổi nó không thể nào nó chứa được đủ cái lượng khí gas như cái trên vital capacity được. So we cannot breathe as much oxygen as possible, and a person just like that, you know, they cannot breathe that much. Anyway, it's not a nice condition, okay, because it needs to be treated immediately. Cần phải chữa ngay lập tức luôn.
cái nào liên quan đến phổi đều phải điều trị ngay. Anything to do with the lung, we have to deal with that immediately, because we say the lungs is the gateway to life, cái cổng của sự sống này. Anyway, I think that's about it for the respiratory system. We can talk about the next system now. Bây giờ thôi. Okay. Let me see. What other system do we have? Circulatory system is actually quite big. Okay, but maybe it's good to talk about the content of the air, you know. Có thể tốt hơn mình nói về cái thành phần của cái không khí mình thở vô, hít vô. It's like 21% is oxygen, 21% oxygen. 4 out of 5 it's nitrogen. 4 trên 5. No, not 4. About 75% it's nitrogen. 3/4 chứ là nitrogen. The other ones are like CO2, hydrogen gas, and other kind of gases, right? Right, that's the content of the gas we breathe. Say again? Of course, we just only need oxygen. Mình chỉ cần oxygen thôi và mình loại thải ra CO2 nha. And of course, we human only respirate. We do not photosynthesize. Con người không có quang hợp. We do not photosynthesize. Yeah. Say again? You mean the other gases? The blood actually, the waste product of the body in terms of gas is only CO2. Nói về cái gas cơ thể thải ra thông qua đường máu đi thì thực sự chỉ có CO2 là chính. And the other waste is going through the kidney, liver and kidney. Thì cái máu thì những cái waste khác nó đi qua đường gan và đường máu nó lọc ra thì thông qua đường nước tiểu nó thải ra. So it's through the urine. After the kidneys go to the urine, the waste will go out. Yeah, that's about it. Okay. Now maybe it's good to talk about the next system. Nhưng mà thầy sợ là nó bị lan qua cái bữa hôm sau nữa. I'm not so sure if it's a good idea to do it now or maybe just do it now. Tại vì cái hệ tuần hoàn thực sự nó bự lắm nha. Actually, the circulatory system is actually quite big. Say again? Thần kinh bự lắm luôn á. Thần kinh actually is actually quite big. Cái thận It's okay, I can do it. I think. Okay, the bài tiếp đi. We can do like urinary system, I think. Okay, urinary system. Urinary system. Urinary tract. Urinary tract. Đường ống nước tiểu. So we have the word urine. Nước tiểu. And the verb adjective is urinary. Okay. So mainly we talk about the kidneys. No, that's not how it looks. Giống hạt đậu đúng không? It looks like
a piece of bean, you know. Nó có hai cái mạch máu để đi vô đi ra. So actually there are two vessels that carry blood into the kidney. So you can see that this one is blood in and out. Blood in and out. Can you look at the pictures of the kidney now? And then the vessel, the feeder. Có cái nào liên quan đến vessel? I need more details. No, okay, chọn cái tĩnh mạch, cái động mạch của thận. I need that thing. So you have a kidney here. Two kidney. And after that, it's going down. To the ureter. Okay. So okay, you know, okay, okay, maybe I should take a break first. Okay, let's continue now. All right, so about the kidney, we have the arteries. Can I see the name, please? Renal artery, of course. Renal artery, or it is động mạch thận. Động mạch thận. Renal artery. And we also have something that the blood get out. It's called renal vein, or tĩnh mạch thận. Thật sự tĩnh mạch hay động mạch á là liên quan đến trái tim nha. Mình sẽ đặt tên tĩnh mạch động mạch liên quan trái tim. Tức là nếu mà máu á, nó đi từ tim, nó đi ra khỏi trái tim thì cái mạch đó chính là động mạch. Còn nếu mà máu đi về tim thì cái mạch đó chính là tĩnh mạch. Nó chỉ có đơn giản thôi. So basically, vein or arteries is in relation to the heart. Okay. So basically, if the blood gets out of the heart, that vessel is called an artery. If the blood gets in the heart, that vessel is a vein. Simply put, it doesn't concern the direction, what kind of blood is it? It is, okay? Nó không có liên quan chuyện là cái máu gì. Chỉ cần biết là máu vào tim là tĩnh mạch, máu ra tim là động mạch. Okay. So the kidney, what does it do?
So we have some terms here to cover. Renal. It means belong to the kidney. Thuộc về thận. Renal thuộc về thận. Renal. Renal thuộc về thận. So inside the kidney, what else do we have? So nó có mấy cái tam giác đó. Is inside the kidney we have these kind of I need another something that is more precise. Có cái gì nó chính xác hơn nằm bên trong này. Can you find anything that has the inside of the kidney? Huh? Yes, that one. Iris. Papilla, kind of cortex. Okay, so inside the kidney, you have a structure that looks like this. Cắt cái trái thận ra nó sẽ có cái cấu trúc như vậy. So we cut the kidney into parts. We're gonna have structures that looks like this. This is called the renal pyramid. Nó nhìn như là kim tự tháp vậy đó. Renal pyramids, okay? Những cái kim tự tháp. So basically, this is where the filtering of the blood happens. Đây là nơi mà khi mà cái sự lọc máu nó diễn ra đó. So basically, the blood enters here, and the kidney is also divided into like parts like this. So the kidney is also divided into parts like this. So this is called renal cortex. Renal cortex hay còn là vỏ thận, lớp vỏ của thận. And the middle one is called renal medulla. Medulla nó gọi là cái phần ở giữa medulla, phần giữa thận, phần thận giữa. Phần ngay giữa luôn, lớp vỏ cortex, medulla ở giữa. Okay, so and then the blood has to go through here. Cái máu nói chung là nó phải đi qua cái này nè. The blood has to go through into the cortex first, and then go into the medulla, and then finally it will go into here, and then go down here. Thật sự là máu nó lọc á, thì những cái phần mà máu mà nó sạch á, nó sẽ đi về cái tĩnh mạch này. Còn những cái phần dơ không cần thiết nó sẽ đi ra thành nước tiểu. So basically, the blood will get filtered in the kidney, okay? And cleaner blood will go back through the renal vein to the body. The rest of the thing being filtered out, những thứ mà bị lọc ra, it will go to make urine, okay? So here, ureter. This is called a ureter, and this is called urethra.
ống tiểu, ống dẫn nước tiểu và ống tiểu, urethra and ureter. This is where the urine can be kept. This is where the urine can be kept. This is the urinary bladder. Ống đái, urinary bladder. Okay, so it is worth knowing that the kidney is not protected by anything. No rib cage. Okay, cái thận nó không được bảo vệ bởi gì cả, nó nằm sau. The kidney is actually at the back. And it's quite small, nó khá là nhỏ. But it's super important, very important. The first organ to filter the blood is the liver. So the blood must go to the liver first, and then second is the kidney. So the kidney, you can start by saying the kidney is the second organ. It means after liver, after the liver. That filters blood, mà nó lọc máu, that filters blood. Nó là cái cơ quan thứ hai sau cái lá gan mà nó lọc máu. Okay. So basically, what happens? Blood arrives at the renal artery gets filtered. Nó bị lọc, gets filtered and gets out through the renal vein, đi ra thông qua renal vein. The filtrate, cái thứ mà được lọc ra, the filtrate, chất được lọc ra, the filtrate becomes urine later. Cái chất được lọc nó sẽ được, nó gọi là urine, nước tiểu. So now, so the blood has to go through the renal cortex and to the medulla first, okay? Và chúng ta phải nói một đơn vị chức năng của thận để lọc. The functional units. The functional unit of the kidney is the nephron. Đơn vị chức năng của cái thận để lọc chính là cái nephron nha. So I have to draw. I think I should draw here. So the nephron, if you take this part, take that part, and then you zoom it out. It should be like this. So what I'm drawing here is a structure inside the nephron. Đang vẽ một cái cấu trúc bên trong cái nephron, nó chính là cái glomerulus, cầu thận. Glomerulus, cầu thận. So blood has to go through here and escape through there, okay? So here you can see here's the renal vein and arteries. Renal artery
and veins. So this is glomerulus. So after the glomerulus, the blood will go through the cấu trúc nó gọi là ống xoắn gầm. So they will have to go through a structures called the proximal. Have to go through a structure called a proximal convoluted tubules. Proximal convoluted tubules. Ống xoắn gần. Tại vì nó gần cái gì? Nó gần cái glomerulus. It's near to the glomerulus. So the blood has so the filtrate will have to go through this one. Cái chất dịch mà được lọc ra trong cái cầu thận này nó phải đi qua này đã. Proximal convoluted tubules, and then this one go down to something. Nó hẹp lại nha. This one is actually getting smaller, and it gets bigger again. It goes through a tube. It's called a loop of Henle. Loop of Henle. So loop of Henle, and then it gets into another convoluted tubes. Nó sẽ đi qua một cái túi, nó qua một cái ống mà xoắn nữa. Before ending up in the collecting duct. Thông qua một cái xoắn nữa, đó chính là cái distal convoluted tubules. Okay, distal means far away from the glomerulus. Nên là cái ống xoắn nhỏ ở xa cái cầu thận và ống xoắn nhỏ ở gần cái cầu thận. You seem very stressed. Anyway, so this is when you go down and then go here and then the urine go up. This is called descending. Đi xuống, descending loop of Henle. Và các bạn đi lên. This one is ascending loop of Henle. And then you go through this one, it's called collecting duct. Collecting duct. Một cái gọi là cái chỗ để mà nó thu gom đó. Collecting duct will basically go into here and then become urine going down. Cái filtrate nó phải đi qua luôn đống này nữa đã. So the nephron, this is whole thing is a nephron, okay? Nguyên cái đống này, tất cả cái này nó là nằm trong cái nephron đó. This whole thing is in a nephron, okay? Đây là chức năng của thận nephron. This whole thing is a nephron. So after being filtered, the filtrate, cái chất dịch mà được lọc ra, the filtrate contains, nó chứa cái gì? Contains water. It can also contain glucose, okay? Có thể chứa được glucose. It can also contain glucose.
many ions, có nhiều cái ion thiết yếu, many ions, CO3 minus etc. But it should not have or contain cells, okay? Tại vì sao? Nó qua cái cầu thần này nó lọc máu ra, nhưng mà tuyệt đối nó không được lọc những thành phần thiết yếu, ví dụ như là lọc cái tế bào máu ra là không được. Cho nên là làm nếu mà nước tiểu có màu đỏ là có vấn đề. So if the urine is bloody, it has blood cell in there, there's a problem with the glomerulus. So the filtrate going here, it should not contain any cells at all, okay? It contains a lot of water, glucose, many ions, HCl3 minus, and so on. The other tubes, the other tubules, những cái ống nhỏ khác. The other tubules and loop of Henle reabsorb. Nó hấp thụ lại nha. Nó đầu tiên nó phải filter, xong nó hấp thụ lại cái đống mà nó cần thiết. So basically, first thing it filters out, and then the other tubules, it has to reabsorb water and ions, glucose, depending on the body's needs, on the need of the body. Tùy thuộc vào nhu cầu cơ thể, nó có thể nó đòi hỏi là nó phải hấp thụ lại. Like for example, if you are thirsty, of course, if you're thirsty, these tubes and loop of Henle will try to absorb more water back. Đương nhiên nếu mình khát nước thì đương nhiên là cái cầu thận, đương nhiên là cái loop of Henle này, cái proximal, cái distal collar tubules, nó sẽ tìm cách nó hút nó bớt nước lại để cho trữ lại. And also it reabsorbs the glucose as well, okay? Cho nên nước tiểu mà có đường là có vấn đề nha. If the urine contains glucose, there's a problem. So, of course, the filtrate can contain some glucose. Tuy nhiên là cái filtrate lúc này nó có thể chứa một số glucose. But the proximal collar tubules has to reabsorb those glucose. Nó phải hấp thụ lại những cái glucose đó. Để làm sao? Cho nên lúc mà cuối cùng á, đến urine nó không được có glucose. Just so that when it ends up in the urine, there's no glucose, okay? No cell, no glucose. Okay. And then, I think that if I go into detail, it's going to be a lot. Thực sự đi vào trong chi tiết đó, nó nhiều lắm luôn. It's a lot. Và đến năm 2 mới cần những chi tiết đó. Until the second year you need those things, but right now I don't think you actually need it. So along the way, you have to understand that from this one is looking from the renal cortex to the medulla, okay? Cái hình vẽ này thực sự là nhìn từ trên cái cortex đến cái medulla này. So this is the cortex part, cortex. This is the medulla part, okay? So the concentration of urine, cái nồng độ của urine nó sẽ tăng dần khi mà mình đi xuống bên dưới này, mà nó sẽ giảm dần đi lên. The concentration of the urine increases as you go down. As you go down the medulla.
As you go down the medulla, the concentration of urine increases. Nếu mà nồng độ urine nó tăng lên chứng tỏ điều gì? If the concentration of the urine increases, what does it mean? No, it means it's good. Normally it's like that. Bình thường thì là nó như vậy mà. Normally if you go down here, the concentration of urine increases. It means less water. Nếu mà cái nồng độ nước tiểu nó tăng lên, chứng tỏ là cái lượng nước bên trong nước tiểu nó bị hút rất nhiều. It means less water in the urine, okay? Tức là trong suốt cái đống này nó hút nước rất là nhiều luôn. So through these whole tubes, a lot of water is reabsorbed, okay? This is what it means. And if you go back up here, it reabsorbs the ions back. So when it reabsorbs the ions, the concentration of urine decreases. Tức là nguyên cái đống này đi xuống thì là reabsorb water, but when you go up here, it reabsorbs ions. Tại vì ion có một cái thành phần nó tạo ra cái nồng độ của một cái chất nào đó, cho nên nếu mà em hấp thụ lại ion đi thì cái dịch mà tiết ra nó sẽ mất đi nồng độ, nó sẽ từ từ nó giảm nồng độ xuống. Nhưng mà khi mà em hút nước thì đương nhiên là cái chất nó sẽ đặt lại rồi, nó sẽ nồng độ tăng lên. So when you reabsorb water, the concentration of urine will increases, but when you reabsorb the ions, the concentration should decrease. So when you go up here, it decreases. And here, tiết ra gì? Secretes ammonia. Secretes ammonia and also reabsorb water. Hấp thụ lại nước và tiết ra ammonia. Ammonia là một sản phẩm mà của quá trình mà tiêu hủy protein đó. So ammonia is actually product of the protein, breakdown protein through the body, okay? And then it reabsorb water. Thật sự nước rất là cần thiết cho nên mình phải reabsorb liên tục trong quá trình này. Water is necessary for life, essential for life. So you need it back, okay? Oh, there can be several ones. Every medulla there can be several nephron, okay? Thầy nhớ là hàng ngàn cái á. So every medulla is like thousands of nephron, okay? So this is only like one unit, okay? So the kidney is a very, very efficient filter. Much more efficient than anything human can come up with. Cái thận đó, nó là một cái máy lọc mà cực kỳ hiệu quả luôn. Hiệu quả hơn nhiều tất cả những gì con người ta có thể phát minh ra được. Anyway, nhưng mà không nên lạm dụng. You should not abuse it. Thận là cái mà hay bị bán trên thị trường chợ đen ấy. The kidney is often sold in black market because the kidney is really good. Without a kidney, a person can only survive for like 3 days, and then it will be extremely painful. They will die because of toxic intoxication, nhiễm độc, ngộ độc cơ thể. Because there's nothing to filter the toxin inside the blood. Nó chẳng có gì nó lọc ra cái chất độc trong máu cả. Cho nên mấy người bị bệnh thận đó, họ phải đi chạy thận liên tục, cứ 3 ngày phải chạy lần là vậy. Rồi á? No. Chạy thận đó là em đi đến chỗ người ta, xong rồi người ta để cái ống tiêm vô thì nó sẽ lọc cái máu đó bằng cái thận nhân tạo, xong nó trả lại cái máu sạch cho em. Tức là cái thận của những người đó nó hư rồi, hoặc là chức năng nó quá kém rồi, thì bây giờ ta dùng thận nhân tạo để người ta chạy thận cho những người đó, cho người đó còn sống được. Nó lọc hết mấy chất độc trong cái máu của họ ra. Nhưng mà chỉ mỗi lần chạy thận nó không tốn tiền ở nhà, không đâu. Thật sự là có một thận vẫn sống được, yes, cho nên nhiều người ta mới nói là thôi mình bán thận đi.
Alright, so I was talking about like the people who got liver failure, no, kidney failure, sorry. Suy thận. Kidney failure, suy thận. Nó bị fail rồi, suy thận. They have to go to the hospital for dialysis, I think, dialysis. Chạy thận. Dialysis. What does it do? So when you have kidney failure, your kidney is no longer doing its job. So you need a machine in the hospital to filter the blood for you. Otherwise, you would die of the toxin in your blood, the build up of toxin in your blood. The build up of toxin in your blood. Tại vì đương nhiên là các phản ứng sinh hóa cơ thể nó sinh ra những cái dòng chất này, cho nên là nó sẽ từ từ nó xây ra một đống chất độc trong máu và phải lọc ra. Of course, through the chemical reaction, biochemical reaction in the body, there's a lot of toxin build up, xây dựng nên sự xây dựng nên đống toxin đó. And the concentration increases, nồng độ chúng tăng lên. The blood needs to be filtered. Without dialysis, or without enough money to run a dialysis, those people will die. So be very careful with what you eat and drink, okay? Phải rất là cẩn thận với những cái mình ăn và uống. Because you don't want to have a problem with your kidney or your liver, okay? Không muốn có vấn đề với thận hoặc là gan nhé. Anyway, so after the collecting ducts, the urine will go through the ureter and enter the urinary bladder. Thì đương nhiên nó chứa nước tiểu đến khi nào cần thiết hoặc là khi nào có thể đi tiểu được. It will keep the urine in there until the point you can go and pee. You can go and then urinate. Đương nhiên là cái đường dẫn tiểu nó cũng có một cái cơ để mà nó giữ nó không cho cái nước tiểu đi ra, giống như trang cái hormone. So basically the ureter also, there are muscles surrounding it. So it keeps the urine there, otherwise you don't want it dripping, right? Không muốn nó rớt ra giống kiểu này. In males, they can keep the urine much more efficient than females. Thật sự nam có thể giữ được nước tiểu rất là tốt, rất là hiệu quả hơn là nữ. That's why females need to go to the toilet often. That's the reason, you know. Lý do tại sao nữ phải đi toilet là thường xuyên là như vậy. Any question? Say again? When we drink just water, right? I mean, right from the mouth, ngay dưới lưỡi luôn. Right from the mouth, below your tongue, you have blood vessels that can absorb the water. In your stomach, you also have capillaries that absorb things. Thật sự là quá trình hấp thụ nó có thể diễn ra khắp cơ thể, ngay từ cái miệng, dưới lưỡi cũng đã có cái mạch máu để hút nước rồi. Xung quanh bao tử cũng có mao mạch để hút nước các thứ. Chứ không phải là chỉ chờ đến ruột nó mới hấp thụ hết nha. So you don't have to wait until like the food gets to the intestine to get absorbed, okay? Right from the mouth and the stomach, water and glucose can get absorbed already. And then, of course, those things will have to go through the kidney later. Cho nên uống nước nhiều ngay lập tức trong khoảng thời gian cỡ 5 phút, 10 phút gì đó là buồn tiểu là như vậy đó. Nó nhanh lắm, không cần phải đi qua cái quá trình là tiêu hóa đâu. So basically when you drink water, it's very immediately, about 5-10 minutes, you feel like you want to go to the toilet immediately because of that. Absorption happens very fast too. Any question? Well, for removal of waste, we talk about kidney mostly, but there's also about skin as well, okay? Skin.
thông qua da cũng bài tiết được. Through the skin we can remove toxin and other things, but normally we don't talk about that in exams. Thường ta không đọc nó nói về chuyện da đâu trong lúc đi thi đâu, thường không á. Well, I think that's it for today. What's that? Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.